Anh em nha, thì hôm nay mình vừa tháo cái này, cái mà kéo của máy giặt đó mọi người. Thì cái này là cái kéo của xả nước máy giặt nè, mình sẽ tháo bên trong coi nó gồm những gì nha anh em. Thì máy giặt nào cũng có cái phần kéo này hết. Thì bên trong nó gồm nguyên một bộ bánh răng luôn mọi người, nó rất là nhiều bánh răng nhỏ nè, quá trời luôn. Này thiết kế khá là ok luôn á, chuyển động chậm mà nó qua rất là nhiều bánh răng luôn. Em bị xét này, tính ra motor nhỏ xíu mà những chuyển động nhiều bánh răng thì nó sẽ tạo cái lực. Như vậy tính ra cái dòng này là dòng motor mà dạng giống như cái thì không không cho hang á, mà cái motor kho dạng giống hang không cho hang á, nhưng nó là 220 hả ta, thiết kế lạ quá, chắc vậy quá. Ok, mọi người nào muốn chế cháo mà lấy bánh răng đây thì rất là nhiều nha, quá trời bánh răng.